Xin thay mặt tập thể cán bộ, diễn viên Vietinbank chi nhánh Lào Cai, xin gửi đến ban tổ chức, ban giám khảo cùng toàn thể các đội thi ngày hôm nay lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, Lào Cai, nơi thượng nguồn con sông Hồng chảy vào đất Việt, là nơi hội tụ sự hùng vĩ về thiên nhiên, hào hùng về lịch sử, bản sắc văn hóa độc đáo, là cầu nối giao thương quốc tế. Con người Lào Cai kiên trung sáng tạo, từ hoang tàn đổ nát đã vươn mình phát triển mạnh mẽ và trở thành cửa ngõ quan trọng trong tuyến hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng. Hòa cùng với sự phát triển mạnh mẽ của tỉnh Lào Cai, tập thể Vietinbank chi nhánh Lào Cai đã luôn đoàn kết, đồng lòng, sáng tạo, nhiệt huyết trên con đường 35 năm xây dựng và phát triển. Gần 17 năm thành lập và phát triển, chúng tôi vinh dự khi là một phần của Vietinbank, tự hào về những đóng góp của Vietinbank cho ngành ngân hàng, cho sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Những thành tựu mà Vietinbank Lào Cai ngày hôm nay có được là kết tinh của sự nỗ lực, gắn bó, niềm tin yêu, trách nhiệm, là sự đóng góp của tập thể cán bộ, người lao động tại chi nhánh. 35 năm là mốc son ghi dấu sự trưởng thành của Vietin trong hành trình thực hiện sứ mệnh là ngân hàng tiên phong trong phát triển đất nước, mang lại giá trị tối ưu cho khách hàng, cổ đông và người lao động. Vietinbank Lào Cai xin mang đến hội diễn nghệ thuật quần chúng Vietinbank 35 năm khát vọng tầm cao mới, chương trình nghệ thuật với chủ đề Khát vọng miền biên cương. Chương trình gồm hai phần. Phần 1, nét đẹp văn hóa vùng cao. Kính mời quý vị cùng hòa mình vào giai điệu giặt dìu của tiếng khèn, tiếng sáo, qua màn múa, ném bao trao tình, cùng bồi hồi vấn vương theo chân những chàng trai, những cô gái đến với phiên chợ tình Sapa. Và cùng chúng tôi lan tỏa niềm tự hào dân tộc, tôn vinh những giá trị văn hóa bản sắc cần được gìn giữ và phát huy. Phần 2, Vietinbank Lào Cai, khát vọng mới, tầm cao mới. Chương trình gồm các tiết mục: múa, ném bao trao tình, âm nhạc Minh Đức, biên đạo tự biên, biểu diễn tập thể diễn viên Vietinbank Lào Cai, đơn ca nữ chợ tình Sapa, nhạc Văn Long, lời thơ Ly Hoàng Ly, biểu diễn Ngọc Diệp. Liên khúc Vietinbank vững bước tương lai, khát vọng Lào Cai, sáng tác Cao Xuân Dũng, Minh Từ, biên đạo tự biên, biểu diễn tập thể diễn viên Vietinbank Lào Cai. Sau đây chương trình nghệ thuật Khát vọng miền biên cương xin phép được bắt đầu.
Thank you.